Quán rượu huyên náo cả đêm giờ chỉ còn lại sự im lặng cùng sự sầu não nặng nề. Khưu Sứ Cơ thấy tình cảnh đã đủ đau buồn nên cũng không gây chuyện với Hoàng Dược Sư nữa. Ông ta chỉ lườm nguýt về phía Hoàng Dược Sư buông lời nói không lông ra chiều hăm dọa. Thù này của Toàn Chân giáo chúng ta nhất định sẽ phải báo. Hoàng Dược Sư nghe Khưu Sứ Cơ nói vậy cũng không tỏ ra giận dữ. Ông ta chỉ buông tiếng thở dài, còn hai tay thì ôm chặt Đồ Nhi yêu. Đám người Toàn Chân giáo sau một hồi bi lụy thì bế xác của Đàm Sứ Đoàn rồng rắn rời khỏi Ngưu Gia thôn. Đám người Toàn Chân giáo bỏ đi, Hoàng Dược Sư cũng chẳng có tâm trí mà đôi co ngăn cản. Trong quán rượu nát lúc này chỉ còn lại ông ta và Mai Siêu Phong. Nhìn gương mặt nhợt nhạt của bà ta, những ký ức đẹp của hai sư đồ lại như sóng lớn ùa về trong tâm trí. Đôi mắt của Hoàng Dược Sư trùng xuống đầy bi thương, khác hẳn vẻ cú vọ thường ngày. Lúc này Mai Siêu Phong mới thều thào cất tiếng: "Sư phụ, mong người đối xử tốt với con, tốt như trước kia ấy. Con thật không phải người, con đã sai quá sai rồi. Con muốn được ở bên cạnh người mãi mãi, muốn được chăm sóc cho người." Được, ta vẫn sẽ đối với ngươi như lúc ngươi còn nhỏ. Nhược Hoa, từ nay về sau phải ngoan ngoãn nghe theo lời sư phụ, không được nghe lời trai dụ. Hoàng Dược Sư biết vận số của Mai Siêu Phong sắp tận nên bà ta nói gì ông ta cũng ok hết. Mai Siêu Phong nghe sư phụ gọi tên mình lúc nhỏ, lại còn tha thứ hết mọi lỗi lầm cho mình thì mừng vui lắm luôn. Nhược Hoa sẽ mãi mãi nghe theo lời của sư phụ. Con muốn trở về là Nhược Hoa lúc 12, 13 tuổi, lúc đó người ngày nào cũng dạy dỗ con. Từ bên trong mật thất, Hoàng Dung nhìn ra thấy cảnh tượng đó thì trong lòng buồn thảm cho kiếp số của Mai Siêu Phong dữ lắm. Hoàng Dung không cầm nổi sự xúc động, nước mắt ròng ròng. Mai Siêu Phong bất ngờ gắng gượng lồm cồm bò dậy làm Hoàng Dược Sư lo lắng hỏi han: "Nhược Hoa, ngươi làm gì vậy?" Mai Siêu Phong gắng sức quỳ xuống hành lễ bái sư với Hoàng lão tả. Trên gương mặt của bà ta ngoài sự xúc động còn có vẻ vui mừng hạnh phúc. "Sư phụ, xin nhận của đồ đệ ba lạy, Nhược Hoa con sẽ toàn tâm toàn ý, bất kỳ lúc nào cũng ở bên cạnh của sư phụ." Mai Siêu Phong cứ thế từ từ dập đầu từng cái. Trong đầu của bà ta những hình ảnh và cảm giác vui vẻ vô lo tràn về ngập tràn. Đáng tiếc giờ đây đã không thể quay lại được nữa. Những cái dập đầu bái lạy bôm bốp này làm cho Hoàng Dược Sư trong lòng thương cảm vô cùng. Ông ta chau mày vẻ mặt không giấu nổi sự bị thương tiếc nuối. Sau cái dập đầu thứ ba thì thân thể của Mai Siêu Phong cũng đã cứng đơ bất động. Bà ta đã khí tuyệt thân vong, nhưng dù sao trước lúc chết bà ta cũng đã thỏa được tâm nguyện của mình. Âu cũng là đã được an ủi phần nào. Sư thì đã đi rồi, đã rời khỏi thế gian này thật rồi. Hoàng Dung bên trong mật thất nước mắt lưng tròng. Ở bên ngoài, từ tận đáy lòng Hoàng Dược Sư cũng đang cuộn sóng. Mai Nhược Hoa từng là người ông thương thầm nhớ trộm, giờ đây tục phàm phân ly cũng đành chôn vùi tình cảm. Sự ra đi của Mai Nhược Hoa khiến ông đau đớn khôn xiết. Mai Siêu Phong từ khi song thân mất đi thì người mang lại hạnh phúc cho bà ta chính là Hoàng Dược Sư. Nhưng ông trời trêu người khi tìm thấy tình yêu đôi lứa với Trần Huyền Phong, rồi cùng nhau trốn đi tìm miền đất hứa, nào ngờ càng lúc càng nhận thêm bị kích. Cuối cùng kết lại là một cái chết bi thảm cùng cuộc đời không trọn vẹn. Mai Siêu Phong vì muốn cứu sư phụ là Hoàng Dược Sư nên đã liều mình dùng thân đỡ một chưởng đánh lén của Tây Độc. Bà ta thương thế do vậy càng thêm nặng mà chết. Hoàng Dược Sư đau buồn vô hạn ôm thi thể của Mai Siêu Phong bước ra ngoài. Quách Tĩnh và Hoàng Dung dùng Cửu Âm Chân Kinh để trị thương đã đi đến thời điểm cuối cùng. Cả hai lúc này càng phải tập trung tinh thần, nếu không sẽ hỏng hết bánh kẹo. Hoàng Dung thấy cha cất bước bỏ đi thì trong lòng không an, vì cô ta rất nhớ cha mình và muốn gặp ông ta để làm nũng. "Cha, đừng có đi, chỉ cần cha ở lại thêm một chút nữa thì Dung Nhi sẽ được gặp cha rồi." Ngay lúc đó một tiếng hí quen thuộc từ bên ngoài vọng vào. "A, là tiếng của Tiểu Hồng Mã đây mà." Hoàng Dung nghe tiếng của Tiểu Hồng Mã thì liền dòm ra ngoài. Thông qua cái lỗ thì ngoài cha mình ra cô ta còn thấy xa xa lố nhố mấy bóng người đang đi tới. Đây chính là Ngưu Gia thôn, còn cái người họ Quách chi đó thì tôi không có biết. Ông cũng họ Quách hay sao mà lại tìm người họ Quách? Những người đang tới này chính là Giang Nam Thất Quái trừ một, nay đã đổi thành Giang Nam Lục Quái. Hàn Bảo Câu thấy cô Mốc nói năng lòng vòng thì liền lên tiếng đáp lại. "Chỉ có mấy hộ gia đình như thế này mà lẽ nào người trong thôn ngươi cũng không nhận ra?" "Đây là nhà tôi, người trong thôn tôi không phải không biết, chỉ là căn bản trong cái thôn này chẳng có ai khác ngoài tôi." Trong lúc cô Mốc và Hàn Bảo Câu lời qua tiếng lại thì đám người Lục Quái bỗng đồng loạt giật nảy người, vì bên trong quán rượu có hai người mà bọn họ rất là quen. Vừa thấy Cố Nhân Chu Thông liền lên tiếng chào hỏi, còn những người khác thì tản ra như bố trận. "Hoàng đảo chủ, ông vẫn khỏe gà đó chứ?" Cùng với lời chào hỏi đãi bôi của Chu Thông thì 5 người còn lại đã khóa chặt cửa chính, ý muốn giữ Hoàng Dược Sư lại hàn huyên. "Lục huynh đệ của chúng tôi theo lời hẹn đến đảo Đào Hoa, nhưng vừa tới nơi thì hay Hoàng đảo chủ có việc biến đi rồi. Hôm nay vô tình lại được gặp nhau ở đây thật là vinh hạnh quá đi." "Hừ, đám Lục Quái này là tử thù của Nhược Hoa,
Nếu để chính tay của cô ấy giết lục quái thì Nhược Hoa dưới suối vàng ắt sẽ vui lắm đa. Thấy lục quái có ý cản đường, Hoàng Dược Sư bực dọc ra mặt, tốt danh Đông Tà là do tâm tính và hành động của ông ta rất không thường, lần này cũng vậy. Ông ta từ từ hạ Ai Siêu Phong đứng xuống đất rồi dùng song trường vận nội kình múa máy sau lưng của bà ta. Chuyện kỳ lạ gay cấn bắt đầu xảy ra, Mai Siêu Phong vốn đã chết giờ lại đứng thẳng lên rồi vung chảo lên hết sức tà dị. Hét lên một tiếng, Hoàng Dược Sư thổ mạnh kinh lực đẩy Mai Siêu Phong phóng thẳng vào đám người lục quái. Ông ta dùng nội lực cách không điều khiển thi thể Mai Siêu Phong linh hoạt không khác gì người thật, động tác di chuyển và vung chảo sinh động cho thấy nội lực của Đông Tà thâm hậu khó lường vô cùng. Ồ, Mai Siêu Phong sao thần sắc nhợt nhạt, không chút sinh khí, mụ ta đã chết rồi sao? Hàn Bảo Câu trong lúc tránh né chảo của Mai Siêu Phong đã nhận ra có điều khác thường. Bên này Hoàng Dược Sư tiếp tục xoáy mạnh hai tay điều khiển chảo của Mai Siêu Phong đổi hướng vào Hàn Bảo Câu. Hàn Bảo Câu vội đưa tay lên cản lấy chảo này nhưng chấn lực không phải nhẹ đẩy ông ta phải lui ra xa. Hoàng Dược Sư cách không truyền lực phát kình thông qua người chết, tuy chưa đánh gãy được tay của địch nhưng cũng khiến Hàn Bảo Câu cả cánh tay đau đến tê dại run lên bần bật. Đối mặt cường địch 5 người còn lại không ai dám lơ là, tất thảy cùng rút hàng nóng tức tốc xông lên. Mụ ta không còn chút sinh khí nhưng lão Đông Tà dẫn động thì không phải tầm thường, mau bao vây mụ lại. Thấy lục quái không chút e sợ mà còn động thân lao tới, Hoàng Dược Sư tỏ ra bực bội tiếp tục vung tay điều khiển con rối Mai Siêu Phong. Hàn Tiểu Oanh là mục tiêu tiếp theo mà Hoàng Dược Sư nhắm tới. Đối mặt với sắc diện chết chóc của Mai Siêu Phong khiến Hàn Tiểu Oanh tay chân bùn rùn, cô ta sợ hãi đến độ cơ khớp cứng ngắc không thể phản ứng, may mà Nam Hy Nhân đã kịp vung gậy trúc vụt ngang bụng Mai Siêu Phong tương cứu kịp thời. Tử thi thì có gì mà đáng sợ cơ chứ, chỉ là người chết thôi mà, để ta đánh cho mụ một côn này tan tành xác pháo. Khẩu khí lớn lắm đa. Hoàng Dược Sư thấy vậy liền vòng múa hai tay, theo sự dẫn động của ông ta thân hình Mai Siêu Phong xoáy gấp lộn người trên không, vừa thoát khỏi côn của Nam Hy Nhân thân xác Mai Siêu Phong liền tung ra quả đá song phi trút hết kinh lực như núi đổ lên lưng của Hàn Tiểu Oanh. Hàn Tiểu Oanh trúng phải đòn này thì văng đi ngã sấp mặt xuống nền nhà. Hàn Bảo Câu sau khi hồi khí liền rút roi ra quất vun vút tấn công ngay. Không ngờ Đông Tà công lực lại xuất thần nhập hóa như vậy. Được, đã vậy bắt giặc thì ta bắt vua trước. Thầy Hàn Bảo Câu dùng roi tấn công Hoàng Lão Tà liền có ngay hành động. Ông ta chỉ cần nhấc nhẹ cái chân đã dẫm chặt roi của Hàn Bảo Câu xuống nền nhà. Khống chế trò mèo của Hàn Bảo Câu xong, Hoàng Dược Sư tiếp tục dẫn động Mai Siêu Phong lao vào ông ta. Hàn Bảo Câu bị kinh lực của Hoàng Dược Sư thông qua sợi dây khóa cứng nên không thể tránh được một chảo này của Mai Siêu Phong. Hàn Bảo Câu có ý bắt gà trộm chó nhưng cái kết mất nguyên bao gạo. Ông ta bị chảo của Mai Siêu Phong cào cho rách cả mặt, hoảng hồn té nhào xuống đất. May mà Mai Siêu Phong đã chết nên kịch độc trên thủ chảo không còn, nếu không thì mình đã đăng thiên với chảo này rồi. Nghe thấy huynh đệ ăn đòn Kha trấn ác liền vung trượng vụn đập loạn xạ. To be continued.